Ông cũng biết quy tắc của sòng bạc đế vương chúng tôi. Chơi với những tay lừa đảo như ông, chúng tôi đều trực tiếp đánh cược bằng mạng sống. Nói đi, chơi thế nào? Đánh bạc, gian lận, tất cả đều dựa vào một cái đầu tỉnh táo. Nhưng bộ não con người lại thật kỳ diệu. Khi một bộ phận nào đó trên cơ thể hắn cảm thấy rất đau, thì không thể nào suy nghĩ một cách bình tĩnh được. Vậy cậu đừng có vòng vo nữa, nói nhanh lên được không? Người ta nói 10 ngón tay nối liền với tim. Ông nói xem, nếu búa này giáng xuống sẽ đau đớn đến mức nào? Các người quả nhiên đều là lũ điên. Tôi nói cho ông biết luật chơi. Hai chúng ta cược gốc 30 triệu. Cứ mỗi lần thua 3 triệu sẽ chọn một ngón tay, dùng búa đập mạnh một cái cho đến khi thắng sạch đối phương, hoặc là đau đến ngất xỉu thì thôi. Chắc chắn chơi kiểu này chứ? Thiên thủ Lam đạo các người ở bên ngoài động một chút là cược tay cược chân. Cái này của tôi chẳng qua chỉ là cậy xương thôi, chứ đâu có tàn phế. Sao nào, không chấp nhận được hả? Tôi chơi với cậu thế mới đúng chứ. Thiên vương thì phải có phong thái của thiên vương, vì cờ bạc mà không từ thủ đoạn nào. Chúng ta phải tận hưởng khoái cảm của khoảnh khắc đó. Tôi không giống cậu, tôi vì sự thật. Đừng đánh đồng tôi với các người tự lừa dối bản thân. Vì tiền, vì huyết thù, vì khoái cảm, có gì khác nhau đâu. Chẳng phải đều là đánh bạc như nhau sao? Tôi sẽ cho cậu biết. Được. Vậy thì ván cờ bạc này sẽ do tôi. Khoan đã. Ván cờ bạc này không thể do cô chia bài. Tôi sợ cô và hắn thông đồng gian lận. Không thành vấn đề. Vậy xin phiền cô ra tay. Luật chơi vừa rồi đã nói rất rõ ràng rồi. Còn về tiền cược gốc sẽ do hai vị tự mình quyết định. 1 triệu thì sao? Được. Quả không hổ danh là thiên vương mà tôi yêu thích. Cứ 1 triệu đi. Chia bài. Xin lỗi nhé. Thật ra tôi có thể nhìn thấu tất cả bài tẩy của ông. Ông có nhớ bài cũng vô ích thôi. Ông cứ chờ, 10 ngón tay của ông sẽ bị phế hết đi. Chiêu tấn công tâm lý này của cậu hù dọa những tay mơ mới vào nghề thì còn được, nhưng đối với tôi là phí công vô ích. Tố 1 triệu. Ông đã thua rồi. Muốn xem không? Ván bài đầu tiên này của tôi có thể mở bài với ông ngay. Tôi chỉ muốn nói cho ông biết, tôi chưa bao giờ lừa người. Tôi là một đôi đầm, còn ông là 3, 4, 6. Một tay bài rác. Thế nào? Tôi đã nói với ông rồi. Tôi có thể nhìn rõ tất cả bài tẩy của ông. Tôi không tin. Lại ván nữa. Tôi vẫn tố 1 triệu. Lần này cậu có thể nhìn thấu bài của tôi không? Đương nhiên rồi. Tôi có sảnh đồng chất 8, 9, 10 cơ. Còn ông là một đôi già. Lại là 1 triệu nữa. Thiên vương, ông lại thua 1 triệu nữa.
sẽ phải thua tôi một ngón tay út đấy. Không đúng, tay tôi đang che bài, hắn ta cũng không thể thấy màu sắc mặt sau. Rốt cuộc hắn dùng cách nào để biết bài tẩy của tôi? Tiếp tục đi. Thư giãn đi, đừng căng thẳng. Trò chơi chỉ mới bắt đầu thôi. Hóa ra là dựa vào thính giác. Nhưng làm sao làm được điều đó? Bài và xúc xắc không giống nhau, hắn ta lại có thể nghe ra sự khác biệt giữa chúng. Thì ra là vậy. Về mặt âm thanh, quả thực có một số khác biệt nhỏ. Bộ bài này ngay từ đầu đã bị dở trò rồi. Thiên Vương kiêu ngạo cũng phải xem bài rồi. Không cần thiết đâu, tôi đã giúp ông xem rồi. Bài của ông là bồi đầm ra sảnh. Các con số và chất trên mặt bài đã được trộn lẫn với những hạt rất nhỏ. Nếu không sờ kỹ sẽ không phát hiện ra. Những thứ này quả thực có thể khiến mỗi lá bài phát ra âm thanh khác nhau. Chỉ cần thính lực tốt, cộng thêm một chút luyện tập, quả thật rất dễ dàng phân biệt được mặt bài. Ván này ông không tố, tôi tố. Ông theo không? Vì tôi đã xem bài rồi. Tôi theo cậu 2 triệu. Ông chắc chắn muốn theo sao? Thiên Vương, ván này ông thua, nhưng sẽ phải thua tôi một ngón tay đấy. Ván này thắng thua không quan trọng, dù sao tôi cũng đã nhìn thấu trò bịp của cậu rồi. Cho dù thua ngón tay này, tôi cũng chấp nhận. Được, ván này coi như ông may mắn. Để ông đoán trúng. Tên khốn, dám cả gan muốn hù dọa. Hắn ta chỉ muốn lừa cha con bỏ bài, rồi thua mất một ngón tay. Bây giờ hắn ta chắc chắn 100% biết bài tẩy của tôi. Nhưng tôi muốn biết bài của hắn. Ít nhất phải cần khoảng 10 ván nữa mới có thể nghe ra quy luật. Bất lợi quá lớn. Hơn nữa, cơn đau dữ dội có thể khiến tôi bị ù tai hoặc chậm chạp trong suy nghĩ. Không thể mắc bẫy của hắn. Cứ chần chừ mãi. Điều này không giống phong cách của ông chút nào, Thiên Vương. Cái khí thế dũng mãnh tiến lên lần trước của ông đâu rồi? Cậu sẽ thấy thôi. Đừng vội. Con người ta trước khi chịu thiệt, miệng lưỡi lúc nào cũng cứng rắn. Để tôi xem ông thiếu mất một ngón tay, còn lấy gì mà cãi lại tôi nữa. Chia bài đi. Ông bị điên hả? Tôi đột nhiên cảm thấy không khí hơi căng thẳng. Tôi bật một bài hát nghe chút. Không sao chứ? Được. Sao sắc mặt cậu khó coi vậy? Là không nhìn thấu bài của tôi được nữa sao? Lần này tôi tố 1 triệu. Cậu nói cậu có thể nhìn thấu bài của tôi mà. Vậy 1 triệu này lẽ ra phải dễ dàng đạt được chứ? Không sao cả. Tôi theo. Tôi tố thêm 1 triệu nữa. Hắn không phải là có thể nhìn thấu tất cả các lá bài sao? Tại sao lần này lại phải xem bài rồi? Con ngốc hả? Làm sao hắn có thể nhìn thấu tất cả các lá bài được? Hắn ta chắc chắn đã dùng thủ đoạn bịp bợm đê tiện nào đó mới có thể nhìn rõ hoa văn quần trong của cha con. Không phải là điểm số của lá bài tẩy đó. Thật thú vị. Cảm giác tim đập nhanh lại quay trở lại rồi. Quả nhiên vẫn là đánh bạc với ông mới thú vị. Tôi theo ông. 2 triệu.
Bất kể ván này ông thua hay tôi thua, đều sẽ mất 3 triệu và mất đi một ngón tay. Bất kể ai thua ai thắng, ván này cứ xem ý trời đi. Xin lỗi, tôi cũng là một đôi, nhưng mà lớn hơn của ông. Xem ra tạm thời vận may không đứng về phía tôi rồi. Tôi không thể đợi được nữa. Tôi rất hy vọng được thấy bộ dạng kêu gào loạn xạ của ông. Ông có muốn tôi giúp không? Mời. Không được, nhất định phải ra tay rồi. Không cần. Đường đường là thiên vương mà chỉ có chút bản lĩnh này thôi sao? Còn chưa bắt đầu mà đã nhận thua rồi. Ông thật sự khiến tôi quá thất vọng. Ý của tôi là tôi tự mình làm. Tôi không tin ông có được cái khí phách này. Vừa nãy cậu hỏi tôi đều là đánh bạc. Cậu và tôi có gì khác nhau? Bây giờ tôi sẽ nói cho cậu biết. Mang một cái xô đá đến đây. Cách các người chơi như thế này chẳng qua là tìm kiếm sự kích thích, giày vò người khác để mua vui. Còn tôi là vì mối huyết thù năm xưa, là để lấy cờ bạc chống lại cờ bạc. Chỉ cần có thể bắt được hung thủ năm xưa, đánh cược cả mạng sống cũng được. Mới có 3 triệu thôi. Mới chỉ là bắt đầu thôi. Chơi tiếp. Lưu tiên sinh, ông là người đầu tiên ở sòng bạc đế vương chúng tôi chơi kiểu này mà không hề lùi bước. Ông thực sự quá hợp với sòng bạc đế vương chúng tôi rồi. Cậu bớt nói lời vô nghĩa đi. Tôi không đến để gia nhập các người. Tôi muốn các người phải trả giá. Vậy chúng ta cứ chờ xem. Ván này tôi yêu cầu đổi bài, kiểm tra bài. Bởi vì cậu đã gian lận. Bị ông phát hiện rồi sao? Lưu tiên sinh, ông cũng biết luật của sòng bạc đế vương chúng tôi. Gian lận không phải chỉ nói miệng là được. Ông phải nhìn thấu thủ thuật của tôi. Các người đã động tay động chân vào bộ bài, đã thêm vào rất nhiều hạt nhỏ li ti, khiến cho mỗi lá bài phát ra âm thanh khác nhau. Cho nên cậu có thể thông qua âm thanh để phân biệt lá bài úp của tôi. Sau đó tôi cố ý tạo ra tiếng ồn, khiến cậu hoàn toàn mất phương hướng. Chính là vì cậu không nghe được tiếng chia bài, nên không thể phán đoán lá bài úp của tôi. Quy tắc sòng bạc đế vương, thủ thuật gian lận bị đối phương vạch trần ngay sau đó. Bởi vì không bắt quả tang tại chỗ, sẽ không bồi thường, chỉ ngầm hiểu rằng thủ đoạn này không được dùng nữa. Lưu tiên sinh, đề nghị kiểm tra bài và đổi bài. Sau khi hai bên xác nhận không có vấn đề gì, ván bạc tiếp tục. Cậu đi trước. Sao thế? Không chơi trò lừa bịp nữa sao? Không cần thiết. Cho dù tôi không nhìn thấu lá bài úp của ông, tôi vẫn có thể nhìn thấu suy nghĩ của ông. Ba triệu. Không ngờ một tay gian lận như ông cũng phải chơi trò hù dọa. Nhưng tôi không mắc bẫy của ông. Theo ông 3 triệu. Cậu chắc chắn muốn theo không? Bây giờ là 6 triệu. Nếu cậu thua sẽ là 2 ngón tay. Tôi đã nói rồi, tôi có thể nhìn thấu suy nghĩ của ông. Ông muốn hù dọa, muốn dựa vào lời nói suông để tôi lùi bước. Ông nằm mơ đi.
Tôi theo 3 triệu. Quả nhiên nhịp tim đã nhanh hơn rồi. Cho dù trên mặt không có bất kỳ biểu cảm nào, đồng tử giãn ra và tim đập nhanh. Những phản ứng sinh lý này ông tuyệt đối không thể che giấu được. Ván này ông chắc chắn muốn hù dọa. Vậy thì xem bài đi. Xem bài. Ông chắc chắn chứ? Tôi có 3 quân đầm, có gì mà không chắc chắn. Sao có thể như vậy được? Tôi vừa nói rồi, tôi muốn chơi trò lừa bịp. Một tay cờ bạc bịp cấp độ như tôi, chỉ cần chạm vào bài thì muốn có bài gì là có bài đó. Không đúng. Sai rồi. Rõ ràng ông muốn hù dọa. Ông chắc chắn đã đổi bài. Tôi yêu cầu khám người. Tôi thật sự bị oan uổng lớn rồi. Tôi đã bắt được một bộ bài tốt. Tim tôi đập thình thịch. Tôi còn sợ cậu nhìn thấy phản ứng của tôi. Tôi có cần thiết phải hù dọa không? Điều này không thể nào. Sao có thể? Điều này không thể nào. Cái thứ đọc thấu suy nghĩ vớ vẩn gì chứ? Lão tử chưa bao giờ tin những thứ này. Cái gọi là đọc thấu suy nghĩ của cậu có phải là đang quan sát đồng tử của tôi có giãn ra không, hay tim có đập nhanh không? Thủ đoạn này lão tử đã dùng từ 20 năm trước rồi. Biểu cảm và hành động của con người có thể kiểm soát được, nhưng tim đập và đồng tử, đây là những phản ứng sinh lý người bình thường không thể kiểm soát. Chỉ cần quan sát kỹ là có thể phán đoán được bài của đối thủ là lớn hay nhỏ, đúng không? Vậy thì ông vừa nãy là sao? Có phải cậu cảm thấy rằng một tay cờ bạc bịp cấp độ như tôi, khi thấy một bộ bài lớn như vậy sẽ không còn phản ứng nữa không? Tôi cố ý tự mình thả lỏng sự kiểm soát, khiến bản thân tạo ra một phản ứng của người mới chơi, chính là để đánh lừa cậu, khiến cậu nghĩ rằng tôi đang hù dọa. Sao có thể? Sao có thể như vậy được? Chúng ta vừa đổi bài xong, mới chỉ chơi ván đầu tiên. Sao ông có thể nghĩ ra đối sách nhanh như vậy? Chính là ngay khi cậu vừa nói ra việc đọc thấu suy nghĩ của tôi. Tôi đã quyết định dùng phương pháp này để đối phó với cậu. Bất kể cậu dùng thủ đoạn gì, cậu chỉ có thể suy luận ý nghĩ của tôi thông qua phán đoán phản ứng sinh lý của tôi. Chỉ cần tôi ra tay ở điểm này là đủ rồi. Ghê gớm. Ông quả là lợi hại. Vậy thì sao? Bây giờ tôi đã biết sự ngụy trang của ông rồi. Tuy nhiên, tôi còn có nhiều thủ đoạn khác. Tôi vẫn có lợi thế. Không vội. Trước hết, hãy trả giá cho ván bài thua của cậu đi. Được, sướng thật. Lần này cũng để anh nếm mùi. Dám giở trò trước mặt Đại Khiên, đây chính là hậu quả. Tay cậu phế rồi chứ gì. Vanh váo cái gì? Mới chỉ có 2 ngón tay thôi. Chúng ta còn nhiều thời gian mà, cứ từ từ mà chơi. Không. Hết rồi. Ông nói gì? Khả năng chịu đựng đau đớn của con người là có giới hạn. Một khi vượt quá giới hạn này, đại não sẽ ngừng hoạt động. Vậy thì sao? Cậu nhìn bộ dạng của cậu lúc nãy đi, cùng với trạng thái hiện tại. Chỉ cần tôi cho cậu thêm một lần thua đủ 3 ngón tay, cậu nhất định sẽ ngất xỉu. Cho nên cậu không còn thời gian để chơi tử tế nữa đâu. Ông coi thường ai đấy? Bây giờ cậu có phải đang đau đến mức 2 chân đều run rẩy không? Có chịu đựng nổi không? Trong lòng cậu không tự biết rõ sao? Hiện tại những con chip này đều không còn tác dụng nữa. Chúng ta đừng vòng vo nữa. Tiếp theo, chúng ta dùng ngón tay làm vật cược. Ông điên rồi sao? Khi tôi thua cậu ngón tay đầu tiên, tôi đã nói với cậu rồi, để tiêu diệt các người, vì mối huyết thù năm xưa,
Tôi có thể đánh cược tất cả. Sao thế? Cậu không dám sao? Vậy thì cậu nhận thua đi. Dù sao tôi cũng không quan tâm. Ông chỉ đang học theo chiêu khích tướng của tôi thôi. Tôi dựa vào cái gì mà nhất định phải chơi với ông? Anh bây giờ đại diện cho sòng bạc đế vương. Đừng có ở đây mà mặc cả, làm mất mặt. Hãy nhớ quy tắc của sòng bạc đế vương chúng ta. Đã cược phải chịu thua. Được, cùng lắm thì thua thôi. Tôi chấp nhận. Con trai, tìm hộp y tế giúp cha băng bó một chút. Con biết dùng không đấy? Đương nhiên là biết chứ. Con học cấp cứu ngoại khoa nhiều năm như vậy rồi, sao có thể quên được. Hay là cậu cũng băng bó một chút đi. Ông nghĩ tôi cần sao? Cha đợi một chút. Chỗ này của cha bị gãy xương vụn rồi, chốc lát không thể băng bó tốt được. Con tìm cái ghế đẩu ngồi bên cạnh đi. Theo kết quả thảo luận vừa rồi của hai vị, bây giờ một ngón tay là một mức cược cơ bản, cho đến khi bên nào thua hết trước, hoặc bên nào không chịu nổi cơn đau dữ dội, ngất xỉu trước thì thôi. Mời hai vị tiếp tục. Chỉ dựa vào kỹ thuật cờ bạc, tôi nhất định không thể thắng ông ta. Phải làm sao đây? Mau nghĩ cách đi. Đúng rồi, biểu cảm và động tác của hắn có thể đánh lừa tôi, nhưng con trai hắn thì không được. Lưu Văn Kiệt quá ngốc, hoàn toàn không thể dùng biểu cảm để lừa gạt tôi. Đúng, chính là biểu cảm này. Trước đây ở sòng bạc, khi lôi hắn vào vòng xoáy, mỗi lần hắn nhìn thấy bài lớn đều là biểu cảm này. Vấn đề duy nhất bây giờ là bài của hắn rốt cuộc lớn đến mức nào. Ván này tôi cược 2 ngón. Rất lớn. Ván bài này của hắn chắc chắn rất lớn. Lẽ nào là 3 con át? Trước đây hắn đã dùng thủ thuật 6 bài để lấy được một bộ 3 con. Chắc chắn hắn có cách để bản thân lại lấy được một bộ 3 con nữa. Hơn nữa, cái biểu cảm của con trai hắn. Khoan đã, tại sao hắn nhất định phải để con trai ngồi bên cạnh? Trước đó hắn đã để tay ngâm trong thùng đá lâu như vậy mà không hề để con trai hắn lên băng bó. Tại sao lại cố tình chọn đúng lúc này? Lẽ nào là cố ý để tôi nhìn biểu cảm của con trai hắn, giống như ván trước, giả vờ hù dọa, dẫn dắt tôi phán đoán sai lầm. Tôi theo thêm 2 ngón nữa. Tiếng lòng của một số người hơi lớn đấy nhỉ. Tôi ngồi xa thế này mà vẫn nghe rõ một một. Tôi phải làm sao đây? Rốt cuộc bài của hắn là gì? Là 3 con hay là đang hù dọa đây? Biểu cảm của cậu bây giờ cứ như thể đã viết hết những lời này lên mặt vậy. Đây chẳng phải là cách chơi mà sòng bạc các người thích nhất sao? Mọi thứ đều không chắc chắn, thắng hay thua đều do ý trời định đoạt. Bây giờ trên bàn cờ bạc có 6 ngón tay. Nếu cậu theo, tôi nhất định sẽ xem bài của cậu. Cậu thua là thua 8 ngón. Cậu hiện tại đã phế đi 2 ngón, cộng lại chính là 10 ngón. Đã nghĩ kỹ chưa? Theo hay là bỏ bài? Tôi bỏ bài. Hóa ra cậu là 3 con già. Thật đáng tiếc. Đáng tiếc là với lá bài nhỏ nhất toàn bàn của tôi chỉ có thể ăn 3 con át, nhưng lại không thể ăn 3 con già của cậu. Bài của hắn tệ như vậy mà mày bày ra cái biểu cảm đó làm gì? Tôi thấy ván bài này thực sự quá nhỏ.
chỉ có thể thắng 3 con ác. Tôi cứ tưởng cha tôi lại thua nữa rồi. Xin lỗi nhé. Cậu, nếu muốn trách thì hãy trách cậu. Quá đa nghi. Quả không hổ danh là thiên vương năm xưa. Dù là kỹ năng đánh bạc hay kỹ thuật bịp bợm, hay thậm chí là khả năng nắm bắt lòng người, đều khiến người ta phải kinh ngạc. Tôi thắng rồi. Thứ tôi muốn, cô nên đưa cho tôi rồi. Đừng vội, ông Lưu. Kịch hay, vẫn chưa bắt đầu đâu. The film was translated and narrated by Media. Dừng tay. Tất cả đứng yên. Các người đã bị bao vây rồi. Tôi còn tưởng phải đợi thêm một thời gian nữa cơ. Không ngờ đồng chí cảnh sát đây hành động nhanh thật đấy. Cô đã biết từ trước rồi sao? Cái khí chất chính trực trên người các người là không thể che giấu được. Tôi nhìn một cái là nhận ra ngay. Cái này tôi đã nói từ lâu rồi mà. Cờ bạc phi pháp, giam giữ người trái phép và gây thương tích. Tôi chính thức bắt giữ các người ngay bây giờ. Các người cứ chờ mà ngồi mòn song sắt đi. Câu này cô nên nói với anh ta. Ván cờ bạc ngày hôm nay, dù là người tham gia hay người chủ trì, đều không phải là tôi. Tôi chỉ là người đứng ngoài quan sát thôi. Cô còn muốn ngụy biện. Dù là luật pháp đại hạ hay của Úc Quốc, bất kỳ điều luật nào tôi đều không vi phạm. Các người cùng lắm là giam tôi 24 tiếng rồi phải thả tôi ra. Cô mơ đi. Tôi đã tận mắt chứng kiến toàn bộ ván cờ bạc này. Cô còn muốn. Hơn nữa, bây giờ cô vẫn còn lý do để không thể bắt tôi. Vậy thì tôi muốn nghe xem cô còn có lý do gì nữa. Tôi muốn trở thành nhân chứng hợp tác. Tôi sẽ làm nội ứng cho các người trong sòng bạc Đế Vương, giúp các người tìm ra ông chủ của tôi. Mọi hành động của các người tôi đều sẽ phối hợp. Sở cảnh sát Úc Quốc. Cô còn có chuyện chưa nói với tôi. Tôi chỉ có thể nói cho ông biết bà ấy đã mất mạng như thế nào. Còn về việc tại sao bà ấy lại phải chịu đựng tội lỗi này, là ai đã làm, đều phải đợi đến khi ông gặp ông chủ của chúng tôi rồi mới nói. Tôi biết ngay mà. Vậy cô biết gì? Cứ nói đi. 3 vết thương do đạn bắn: vai phải, chân trái, eo trái, dẫn đến việc bà ấy mất máu quá nhiều. Đây chỉ là một trong số đó. Rồi sau đó là bị đánh đập bằng gậy gộc. Tứ chi đều bị đánh phế, khiến bà ấy không còn khả năng hành động nữa. Cuối cùng, một nhát dao vào tim. Đủ rồi. Tôi sẽ khiến từng người một các người đều phải trả giá. Oan có đầu nợ có chủ. Bà ấy qua đời không liên quan gì đến tôi. Năm đó tôi mới chỉ là một đứa con nít mặc quần thủng đáy thôi. Không chỉ là tôi, cũng không chỉ là Tiểu Vũ. Những năm qua, các người đã hại bao nhiêu người, tan cửa nát nhà, đều phải bị trừng phạt. Bình tĩnh. Đừng để cô ta ảnh hưởng đến ông. Lưu tiên sinh, đã có ai từng nói với ông cái vẻ đầy sát khí này của ông đặc biệt nam tính không? Cầm miệng. Lùi lại. Tôi đã thay đổi ý định. Tôi phải cùng ông đánh một ván cược ra trò. Không thành vấn đề. Bất kể sòng bạc của các người cử đến bao nhiêu người, tôi sẽ loại bỏ hết, từng người một. Hy vọng ông không thất hứa. Kết quả thảo luận của cấp trên các cô đã có rồi chứ? Cô rất thông minh. Nhưng điều tôi ghét nhất chính là những tên tội phạm thông minh như các người. Các người đều quá xảo quyệt. Chú ý lời ăn tiếng nói của cô.
Bất kể là luật pháp của Úc quốc hay của đại hạ, các người đều không có bằng chứng chứng minh tôi là một tội phạm. Đây chính là điều tôi không thích nhất ở các người. Các người thậm chí còn thông minh đến mức có thể lách luật. Tôi cứ coi như đó là lời khen. Chúng tôi có thể cho phép cô làm nhân chứng hợp tác, nhưng phải có điều kiện. Đương nhiên rồi, tôi cũng có điều kiện. Cô nói đi, trước khi gặp ông chủ của tôi muốn tất cả các người đánh cược với tôi một ván. Vùng biển quốc tế. Nói thật, hiện tại tôi vẫn còn hơi phấn khích. Tôi không muốn hỏi lắm, nhưng lại không thể không hỏi. Cô muốn chơi trò gì? Về phần tôi, điều tôi ghét cực nhất chính là tiền. Cược mạng sống thì thú vị hơn nhiều. Các vị có mặt ở đây, ít nhiều gì cũng đã ăn vài bữa khuya và chơi vài ván xí ngầu láo rồi chứ. Mỗi người 5 viên xí ngầu. Gọi xí ngầu theo số lượng và điểm số. Ví dụ, nếu anh có 3 điểm 5 thì gọi là 3 con 5. Trong đó 1 chấm có thể là bất kỳ con số nào. Điều này được gọi là phi. Khi có người gọi chay, điểm 1 sẽ không được biến đổi, trừ khi gọi phi gấp đôi. Khi có người gọi đến điểm 1 cũng không được biến đổi. Rất đơn giản phải không? Rốt cuộc cô muốn làm gì? Trò chơi của tôi được gọi là cò quay láo. Cô quả nhiên là một kẻ điên. Luật chơi rất đơn giản. Trong súng chỉ có một viên đạn. Khai là một phát súng. Phách là 2 phát súng. Phản phách. Cứ thế mà suy ra. Đã hiểu chưa? 3 ngày trước, đạn hơi. Hiếm khi con nghĩ ra được ván cực thú vị như vậy. Tại sao không dùng đạn thật? Kết thúc bằng một phát súng thì còn ý nghĩa gì nữa? Con người trước khi nổ súng, dưới sự giày vò của nỗi sợ hãi và đau buồn, những biểu cảm kỳ quái muôn hình vạn trạng, mới là thứ thú vị nhất. Quả không hổ danh là con gái ngoan của ta. Cứ làm theo lời con nói đi. Nhớ kỹ, đừng chơi khăm lão lưu quá mức đấy. Bố của con muốn hàn huyên tâm sự với ông ấy cho tử tế. Vâng, thưa bố. Còn một điểm nữa. Về khẩu súng này, các người không cần tự mình bóp cò. Ý gì đây? Bất kể ai thua đều do người ở bên tay trái của mỗi người, tức là người chơi trước đó nổ súng. Người chơi trước đó bên tay trái. Điều này có ý nghĩa gì? Ý nghĩa lớn lắm đấy. Người chơi phía sau của một số người là cha ruột của mình. Còn người chơi phía sau của một số người khác là công chức nhà nước, người chịu trách nhiệm bảo vệ mình. Người chơi phía sau của một số người là công dân cần được bảo vệ, nằm trong phạm vi trách nhiệm của mình. Còn có những người thậm chí không có cả dũng khí để lấy mạng người. Các người đã lên thuyền rồi. Tôi biết các người chắc chắn có quyết tâm này. Các người có thể tự mình bóp cò. Còn đối với người khác thì chưa chắc chắn. Cô vẫn chưa nói làm sao để phân định thắng thua. Bố, trò chơi mất mạng người như thế này, chúng ta dựa vào đâu mà phải chơi với cô ta chứ? Cô ta đã đồng ý với điều kiện của chúng ta, đương nhiên chúng ta cũng phải đồng ý với điều kiện của cô ta. Thắng thua rất đơn giản. Súng nổ là bị loại. Tất cả các người đều bị loại. Tính là tôi thắng. Chỉ một mình tôi bị loại. Đương nhiên tính là tôi thua. Cô chi bằng bây giờ lấy mạng chúng tôi luôn đi. Chơi mấy trò này thì tính là bản lĩnh gì chứ?
Cô thấy giày vò người khác rất vui sao? Mọi người đừng hoảng sợ, cứ chơi theo luật chơi thường ngày. Tôi có cách đối phó với cô ta. Nếu đã như vậy, chúng ta đừng lãng phí thời gian nữa. Bắt đầu ngay thôi. Mời các vị lắc xúc sắc. Có 5 người ở đây, tức là 5 con 1, 6 con chát, 7 con phi. Tôi gọi trước. 5 con 1. Cô còn chưa nhìn xúc sắc mà. Cô. Vậy thì tôi thêm một con nữa. Khoan đã, bóc. Cái gì? Cô. Tôi bóc anh đấy. Lưu Văn Kiệt, anh chịu hay không chịu? Nếu chịu thì là 2 phát súng. Nếu không chịu thì là 1 phát súng. Anh chịu hay không chịu đây? Tôi chịu thay cho nó. Lưu tiên sinh, tôi khó khăn lắm mới tập hợp được các người lại. Không phải để một mình ông gánh vác đâu. Tôi chịu. Tôi chỉ có một con thôi. Mở đi. Tôi cũng chỉ có một con. Vừa đủ 4 con. Vậy thì thắng thua của anh phải xem người cậu tốt của anh có nể mặt anh hay không rồi. Không được. Không được mở. Cậu ơi, không sao đâu. Mở đi. Không thể mở được đâu. Cậu ơi, mở đi. Không sao đâu. Không có lấy một con nào cả. Văn Kiệt, cậu xin lỗi cháu. Không sao đâu. Chỉ là nổ 2 phát súng thôi mà. Ra tay đi. The film was Đừng. translated and narrated by M Media. Thật là thú vị quá đi. Biểu cảm vừa rồi của các người, tất cả đều quá thú vị. Lưu Văn Kiệt, ván tiếp theo anh gọi trước đi. Thế nào rồi, ông Lưu? Ván cờ bạc này do tôi sắp xếp, ông có hài lòng không? Văn Kiệt, con cứ thành thật, gọi theo đúng số điểm đi. 2 phát súng đó, ba nhất định sẽ giúp con đòi lại. Cho dù ông có khả năng nghe tiếng xúc sắc, cho dù kỹ thuật cờ bạc bịp của ông siêu phàm, thì điều đó cũng chỉ hữu dụng với riêng ông thôi. Những người thân và bạn bè này của ông chắc chắn bảo vệ được họ sao? Tôi đã dám chấp nhận ván cờ bạc của cô, thì tôi có khả năng bảo vệ tất cả mọi người. Vừa rồi chỉ là sự cố thôi. Tôi đương nhiên hy vọng những gì ông nói là sự thật. Nhưng trước đó, ông phải khuyên nhủ anh ta trước đã. Đừng để khi tôi còn chưa chơi vui vẻ, anh ta lại tự mình sợ đến mất mạng rồi. Không, tôi đã nghĩ thông suốt rồi. Mất mạng chẳng có gì đáng sợ cả. Dù có phải mất mạng, tôi cũng sẽ không để cô được hả hê trong lòng. Lưu Văn Kiệt, anh nói xem, nếu anh sớm như thế này chẳng phải tốt hơn sao? Tôi nói không chừng thật sự đã thích anh rồi đấy. Là 7 con 6. 7 con 6. Chay. Ông điên rồi sao? Ván trước 6 con 1 còn không đủ, ván này ông lại dám gọi 7 con 6 chay. Tôi gọi là để cô nghe đấy. Cô không lên tiếng sao? Nếu ông Lưu đã nói như vậy rồi, tôi mà không gọi bóc, chẳng phải sẽ rất mất hứng sao? Bóc ngược. Cô
Cô có chịu không? Đương nhiên là chịu rồi. Không cần mở nữa đâu. 5 con 6 báo tử. Theo luật cò quay láo, tính là 7. Chỉ một mình tôi là đủ rồi. Ông Lưu, tôi biết hiện tại ông đang chịu áp lực rất lớn, nhưng ông đã bắt đầu dùng thủ đoạn ngay bây giờ. Có phải là hơi quá vội vàng rồi không? Nếu bây giờ tôi không ra tay, tất cả chúng tôi đều sẽ mất mạng dưới tay cô. Cô gọi việc này là quá vội vàng sao? Đương nhiên là không rồi. Ông Lưu, tôi rất khâm phục sự quả quyết của ông, nhưng người anh vợ này của ông e rằng lại không có được cái khí phách này như ông. Nổ liên tiếp 3 phát súng. Ông Lâm, mời. Ông lại hèn nhát đến thế sao? Vừa rồi tôi suýt chút nữa đã tự tay bắn mất mạng cháu của ông đấy. Cơ hội báo thù rửa hận ngay lúc này đang bày ra trước mắt ông. Vậy mà ông lại ngay cả dũng khí nổ súng cũng không có. Để tôi nói cho các người biết dũng khí là gì. Dũng khí là khi núi Thái Sơn sụp đổ trước mặt mà mặt không đổi sắc. Dũng khí là khi đối diện với áp lực vẫn giữ được sự tao nhã tuyệt đối. Đó mới gọi là dũng khí. Thế nào? Vui chứ? Lưu Khiên nói không sai. Cô quả thực là một kẻ điên rồ thuần túy. Cô không biết tôi đã lớn lên trong môi trường nào. Cô đương nhiên không thể hiểu tôi. Cùng mang họ Lý, tuổi thơ của hai chúng ta lại khác nhau một trời một vực. Thôi đủ rồi. Không có thời gian nghe cô than trời trách đất. Ván này vẫn chưa kết thúc đâu. Tiếp tục đi. Ván này tôi gọi 6 con 6. Chay. Nếu tôi nhớ không lầm, nhà trên gọi chay, tôi chỉ cần nhân đôi là có thể khiến nó trở lại thành bất kỳ con số nào. Đúng không? Không sai. Vậy tôi gọi 12 con 6, 13 con 6. Bố, Lưu Văn Kiệt, hôm nay anh có thể hơi cứng rắn lên một chút, tôi rất vui. Nhưng anh luôn đặt lòng tốt nhầm chỗ. Bóc hai nhà. Dựa vào đâu? Cô gọi 6 chay, tôi gọi 6 phi. Cô và tôi đều có con 6. Cô dựa vào đâu mà bóc hai nhà? Ai nói với anh là tôi có 6? Cô gọi xúc sắc giả. Đây là phạm quy. Lại là ai nói với cô tôi gọi xúc sắc giả? Ông Lưu, việc nghe xúc sắc đối với ông chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Chắc hẳn số điểm của tôi ông rõ nhất. Tôi đã gọi xúc sắc giả sao? Vẫn còn một con 6 nữa, không tính là xúc sắc giả. Anh có biết tại sao ngay sau khi anh gọi xong, bố anh lập tức lại thêm một con không? Ông ấy biết số điểm trong xúc sắc của tất cả chúng ta, cho nên ông ấy biết 6 chắc chắn không đủ 12 con. Tôi nhất định sẽ bóc. Vì vậy ông ấy lập tức thêm một con, muốn kéo hỏa lực về phía mình. Nhưng chính ông ấy cũng không ngờ rằng tôi lại bóc hai nhà, phải không? Hỏa lực này ông ấy muốn cản cũng không cản được. Thôi được rồi, chúng tôi không chịu. Không thành vấn đề. Vậy thì một phát súng. Khoan đã. Tôi gánh phát súng này của Văn Kiệt. Cảnh cha con đối diện với súng, tôi thích nhất. Nào,
Văn Kiệt giơ súng lên. Bố. Giơ súng lên. Đừng khóc, con trai. Là lỗi của bố. Bố không nên cứ mãi canh cánh chuyện mẹ con qua đời năm đó, kéo cả con và cậu vào chuyện này. Bố. Bố đừng nói vậy. Là lỗi của con. Bố. Con xin lỗi bố. Là lỗi của bố. Bố không nên để con đối mặt với những điều này. Con trai, hứa với bố, sau này đừng bao giờ đụng vào cờ bạc nữa. Bố. Văn Kiệt giơ súng lên. Giơ lên. Tình phụ tử thật vĩ đại làm sao. Lưu Văn Kiệt, tôi thật sự ghen tị với anh, có được một người cha tốt như vậy. Nhưng người cha tốt như vậy sắp phải mất mạng dưới tay anh rồi đấy. Lưu Văn Kiệt, thật sự quá đáng tiếc. Cô câm miệng. Văn Kiệt, viên đạn, xác suất súng nổ chỉ là 1/6. Bố anh vẫn còn cơ hội. Bắn đi. 1/6 cơ đấy. Lưu Văn Kiệt, anh có 1/6 cơ hội, có thể tự tay lấy mạng cha mình đấy. Nhưng anh đừng sợ. Đây là vùng biển quốc tế. Cho dù khẩu súng này nổ, anh cũng không cần phải đi tù đâu. Bắn đi. Tất cả đứng yên. Khi tôi đang chơi vui vẻ thế này, đừng ai hòng phá rối tôi. Thật quá kích thích. Thật quá vui. Đồ đàn bà điên nhà cô có dám thả tôi ra không? Ông Lâm cứ yên tâm. Bây giờ ông vẫn chưa bị loại, vẫn còn cơ hội để đòi lại. Đừng vội vàng lúc này. Tôi xin nhắc lại một lần nữa, trong quá trình ván cờ bạc diễn ra, đừng ai phá rối tôi. Nếu không, tôi sẽ cho người đó ăn đạn sớm. Nghe rõ chưa? Nghe rõ rồi. Vậy thì tiếp tục đi. Khoan đã. Vừa nãy súng đã nổ, nên phán Văn Kiệt bị loại. Ông Lưu quả là rất biết lợi dụng sơ hở đấy nhỉ. Quy tắc này là do cô vừa tự mình nói ra. Cô sẽ không nuốt lời chứ? Đương nhiên là không. Tôi chỉ cảm thấy hơi đáng tiếc. Mời. Cũng tốt, như vậy chuyện về viên đạn giả sẽ không bị phát hiện. Cũng đỡ cho tôi phải bịa lý do nói rằng viên đạn có khuyết điểm. Ván cờ bạc vẫn có thể tiếp tục. Tiếp tục. Bây giờ chỉ còn lại 4 người chúng ta. Vậy có nghĩa là có 20 viên xúc xắc. Vậy tôi gọi 6 con. 6 con 5. Phi. Tiếng súng vừa nãy đã nổ ngay bên tai ông Lưu. Chắc hẳn bây giờ ông Lưu vẫn còn bị ù tai nặng lắm nhỉ. Nhất thời cũng không thể nghe ra được điểm số xúc xắc của chúng ta. Không đúng. Tiếng súng vừa rồi không giống đạn thật. Đây chẳng phải là nhịp điệu mà sòng bạc các người thích nhất sao? Thắng thua
đều giao phó cho ý trời. Nghe ý của ông Lưu đây, là muốn bóc tôi rồi. Tôi bóc ngược. Tôi gọi là phi. Một cũng được tính là 5. 20 viên xúc xắc gom thành 6. Tôi không tin vận may của tôi lại tệ đến thế. Ngay cả khi là xúc xắc đơn, tôi cũng sẵn lòng cùng ông Lưu đánh cược một ván. Vậy thì cô đã cược sai rồi. Tôi là sảnh. Theo luật, tôi không tính điểm nào cả. The film was translated and narrated by M. Media. Là tôi đã quá đắc ý mà quên mất. Lại quên mất điểm quan trọng nhất. Tuy ông Lưu bị ù tai, không nghe được số điểm của xúc xắc, nhưng kỹ thuật lắc xúc xắc vẫn còn đó. Ván này, vận may không đứng về phía cô. Tôi chỉ có một con 5. Đừng động đậy. Không ngờ vận may của tôi lại tệ đến thế. 20 con xúc xắc, điểm một cũng được tính là 5. Vậy mà chỉ có thể gom được 5 con 5 điểm. 3 phát súng trước đó tôi chấp nhận. Nhưng con người tôi ghét nhất là những kẻ không tuân thủ luật lệ. Vậy thì phát súng cuối cùng đó tôi phải đòi lại. Cậu đừng ồn ào nữa. Tôi không bắn trúng ông ta. Anh vợ của ông bị dọa ngất rồi. Nếu ông Lâm đã ngất xỉu rồi, chỉ còn lại 3 chúng ta. Hãy tiếp tục trò chơi. Hai vị lén lén lút lút đang nghĩ gì vậy? Nếu tôi đoán không sai, trong súng của cô là đạn hơi. Khi phát súng đầu tiên nổ ra, tôi cứ nghĩ mình đứng quá gần nên nghe nhầm. Cho đến 2 phát súng vừa rồi của cô, tôi mới hoàn toàn xác nhận. Tổng cộng 3 lần đều chỉ có tiếng súng nổ, không hề có tiếng vật thể bị đạn bắn trúng. Tất cả đạn của cô đều là đạn hơi. Liên tiếp 2 lần đều là nổ súng liên tiếp 3 phát. Trên mặt cô không hề có sự thay đổi cảm xúc nào. Hóa ra là cô đang gian lận. Cái cách nói gian lận này nghe hơi khó chịu đấy. Tôi vẫn thích cách gọi trong giới của các người hơn. Cái này gọi là chơi xỏ. Vậy thì cô đây coi như là bị bắt quả tang chơi xỏ rồi. Theo luật của sòng bạc các người thì phải xử lý thế nào đây? Đương nhiên tôi có thể đổi lại đạn thật, nhưng các người có dám không? Vừa nãy tôi đã nghĩ đó là đạn thật rồi. Cô thấy tôi có sợ không? Ông đừng mắc bẫy của cô ta. Cứ tiếp tục dùng đạn hơi là được. Như vậy dù súng có nổ thì cũng chỉ là bị loại khỏi cuộc chơi, không đến mức mất cả mạng sống. Tin tôi đi, cô ta không thể thắng được đâu. Ông Lưu, cái vẻ tự tin này của ông quả thực rất quyến rũ đấy. Vậy thì theo ý ông, chúng ta sẽ chơi một ván với đạn thật. Được, tôi gọi trước. 3 nhà 15 con xúc xắc. Tôi gọi 7 con 6. 7 con 6 sao? Vậy thì tôi thêm một điểm nữa. Tôi biết cô cũng nghe được tiếng xúc xắc. Số điểm của tất cả chúng ta cô đều biết rõ một một. Vậy thì sao? Cho nên cô chắc chắn thua rồi. Dù cô mở nó ra hay gọi thêm điểm số khác, cô đều thua. So tài cờ bạc, cô căn bản không thể so được với tôi. Cho dù ván cờ bạc này có tiếp tục đi nữa, cô cũng không thể thắng được nữa. Là tôi quá không biết trời cao đất dày, nhưng có thể thua ông Lưu, tôi rất vinh hạnh. Tôi xin nhận thua. Giống như ông Lưu đã nói, tôi đã không còn khả năng chiến thắng nữa. Xin hãy nổ súng đi. Câu hỏi cuối cùng
Xin cứ nói. Văn Kiệt nói, cô đang mang thai con của nó. Chuyện này là thật hay giả? Là thật. Được. Tôi biết rồi. Ba. Súng đã nổ. Cô bị loại. Vì con trai tôi có thể buông bỏ mọi thứ. Chuyện giữa hai người tự giải quyết đi. Đại Khiêm, đợi anh với. Cô đã nói dối tôi nhiều như vậy, nhưng câu nói mà tôi mong muốn là lời nói dối nhất thì cô lại không lừa tôi. Lưu Văn Kiệt, tôi thật sự ghen tị với anh vì có một người cha tốt như vậy. Ánh mắt của họ thật kỳ lạ. Đúng vậy, cứ như là đang nhìn con khỉ trong vườn bách thú vậy. Nhưng chúng ta cũng đâu có giống. Chuyện này, tất cả khán giả có mặt ở đây đều là những tỷ phú hàng đầu trên phạm vi toàn thế giới. Chỉ cần tùy tiện chỉ vào một người đều có thể tìm thấy tên trên bảng xếp hạng Forbes. Không có gì bất ngờ cả. Đa số người giàu có đều thích tìm kiếm sự kích thích. Đừng quên chuyện cô đã hứa với chúng tôi. Yên tâm, tôi đã sắp xếp xong xuôi hết rồi. Cô chỉ cần nghe theo tín hiệu của tôi là được. Lý Hạo Lâm, bố của Lý Ngọc. Lý Hạo Lâm, là anh sao? Bạn cũ. Chúng ta đã lâu không gặp rồi. Khoảng chừng cũng phải hơn 20 năm rồi nhỉ? Anh mặt dày thật đấy. Chuyện năm xưa anh hại sư huynh của tôi mất mạng, tôi còn chưa tìm anh tính sổ đâu. Anh thì hay rồi, còn dám xuất hiện trước mặt tôi. Anh đúng là thích đùa cợt. Rõ ràng là anh đến tìm tôi, sao lại thành ra tôi xuất hiện trước mặt anh chứ? Lời vừa rồi của anh là có ý gì? Chẳng phải anh vẫn luôn muốn biết ai đã hại vợ anh sao? Hỏi tôi là được rồi. The film was translated and narrated by M. Media. Ba, đừng kích động. Hiếm khi bạn cũ gặp lại. Xem ra anh rất xúc động nhỉ. Vợ tôi qua đời là do anh làm sao? Phải, cũng không hẳn. Con gái ngoan, con giải thích cho ông ấy nghe đi. Tôi đã từng nói với ông Lưu rồi. Năm đó, những kẻ ra tay sát hại bà Lâm Vũ là 3 người. Còn cha tôi chỉ là người nổ súng. Cha sao? Cô đang nói cha cô chính là kẻ đứng sau sòng bạc Đế Vương sao? Năm đó, chính ông ta đã sát hại mẹ tôi. Đây chắc là con rể ngoan của tôi rồi. Tôi tên là Lý Hạo Lâm. Chúng ta đừng khách sáo nữa. Cậu cứ gọi tôi là ba là được rồi. Tôi chỉ có một người cha duy nhất. Giới trẻ ngày nay thật sự bạc tình bạc nghĩa. Đã làm con gái tôi có thai rồi lại muốn chối bỏ trách nhiệm. Chuyện này tôi không đồng ý đâu. Lão Lưu, anh không nói gì sao?
Chúng ta bây giờ là thông gia mà. Thôi đủ rồi, anh không cần phải làm thân đâu. Không ngờ anh đã biến mất bấy nhiêu năm, lại còn tham gia vào sòng bạc đế vương và leo lên được vị trí như ngày hôm nay. Bấy lâu nay anh giấu mình kỹ thật đấy. Nếu tôi không leo lên được vị trí này, làm sao có thể lôi anh ra được chứ? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Chuyện này còn chưa rõ ràng sao? Tôi đã gọi vài người bạn quay lại để tụ họp, chính là để trình diễn cho tất cả mọi người một vở kịch hay. Nói đi, ông muốn chơi thế nào? Đừng vội chứ. Mấy chỗ trống này ông thấy rồi chứ? Chẳng lẽ ông không tò mò? Là của những ai sao? Không hứng thú? Ông thật là mất hứng. Hãy gọi tất cả bọn họ lên đây đi. Lão Lưu, hơn 20 năm không gặp, thấy chúng tôi mà anh cũng không chào hỏi một tiếng sao? Triệu Thiên Sơn, bạn cũ của Lưu Khiên, các người sao lại ở đây? Đừng trách tôi nhé, tôi cũng giống anh thôi. Tôi cũng bị ép buộc phải lên con thuyền này. Tôi oan uổng quá. Tôn Nhạc, bạn cũ của Lưu Khiên, tôi vẫn luôn lăn lộn ở nước ngoài. Quỷ mới biết sao lại bị bắt được, rồi bị trực tiếp tóm lên thuyền này. Được, là tôi đã liên lụy đến các người. Liên lụy? Bây giờ nói lời này e rằng hơi sớm đấy. Hiếm hoi bạn cũ gặp lại, chúng ta hãy chơi một trò gì đó vui vẻ đi. Đấu mưu, thế nào? Nói sớm. Câu này có ý gì? Chỉ là ý nghĩa trên mặt chữ thôi. 3 người năm xưa đã lấy mạng vợ anh. Tôi là người nổ súng. Anh đoán xem, ai là người vung gậy, ai là người đâm dao? Bình tĩnh, bố, bình tĩnh lại đi. Bố. Bẫy dập. Hắn cố ý. Bình tĩnh. Tính cách của tôi, anh cũng biết rồi. Anh đã lấy đi một con mắt của tôi. Tôi không thể nào dễ dàng tha thứ cho anh được. Triệu Thiên Sơn, ngày trước tôi chỉ lấy một con mắt của cậu, bắt cậu rút khỏi giới cờ bạc, là để bảo vệ cậu. Nếu không phải nhờ tôi, bây giờ cậu đã là một kẻ mù loa rồi. Còn có cậu nữa, ngày trước tôi ở sòng bạc đã cứu mạng cậu. Cậu báo đáp tôi như thế này sao? Tôi đã bảo anh cứu tôi sao? Vốn dĩ tôi đã chuẩn bị cố ý thua để bị bắt vào, để cứu em gái tôi ra. Anh tốt thật đấy, cứ thích làm kẻ tốt bụng vô tích sự. Em gái tôi năm đó bị bọn buôn người làm nhục, chỉ còn lại một cái xác không hồn. Anh nghĩ tôi sẽ cảm ơn anh sao? Vậy tại sao cậu không nói? Tôi là người Đông Nam Á. Lúc đó ngôn ngữ bất đồng với anh cũng chỉ coi tôi là một kẻ cờ bạc khát nước. Tôi muốn quay về, anh lại đánh tôi, khắp mình đầy thương tích. Anh đã cho tôi cơ hội sao? Đúng vậy. Như vậy mới thú vị. Phải có loại thù hận sâu sắc này, ván cờ bạc này mới hấp dẫn. Được, tôi chính là một kẻ tốt bụng vô tích sự. Tôi sẽ đánh cược mạng sống với các người. Tôi chờ đợi chính câu nói này của anh. Nếu đã muốn chơi vui vẻ một chút thì phải thật đỏ lửa rực rỡ. Các anh có biết một người mất bao nhiêu máu thì sẽ mất mạng không? Con rể tốt của ta, nghe nói con học y, con nói thử xem, cơ thể người mất máu
vượt quá 20%, tức là 1000ml, sẽ dẫn đến sốc. 30%, 1500ml, sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Trên 40%, 2000ml, thì chắc chắn sẽ mất mạng. Vậy mấy người chúng ta, mỗi người sẽ dùng 2000ml máu làm tiền cược. Mỗi 100ml là một mức cược. Nếu thua, sẽ rút máu ra. Nếu thắng, sẽ được truyền máu vào. Ai thua, người đó sẽ mất mạng. Thú vị chứ? Được thôi, tôi chơi với anh. Tốt, rất tốt. Tôi suýt quên mất. Sòng bạc đế vương của chúng tôi có khâu chống gian lận được yêu thích nhất. Các anh thấy cái hộp bên cạnh chưa? Đây là công nghệ cao đấy. Chỉ cần cái hộp này xác định được có người tại đây gian lận thành công, ngoại trừ người bị bắt gian lận đó, hộp của tất cả những người còn lại sẽ tự động mở khóa. Còn có 2 quy tắc nữa. Trong mỗi khẩu súng chỉ có 1 viên đạn. Viên đạn này chỉ được dùng để bắn người bị bắt gian lận. Ý anh là sao? Ý nghĩa rất đơn giản. Chính là nếu như hắn bắt được anh gian lận, rút súng ra, không thèm để ý đến anh, mà lại muốn lấy mạng tôi, bắt tôi gian lận. Chuyện hoang đường. Vậy nếu tôi nhất quyết muốn lấy mạng anh, thì phải xem là anh nhanh tay hơn, hay là bọn họ nhanh tay hơn. Những tay súng này của tôi đã phải tốn rất nhiều tiền để bồi dưỡng nên đấy. Vậy tại sao chỉ có 1 viên đạn? Là vì lý do gì? Mỗi người có mặt ở đây chỉ có 1 cơ hội duy nhất để bắt gian lận. Nếu chỉ có thể bắt 1 lần, thì chúng ta phải suy nghĩ kỹ lưỡng một chút. Dùng cơ hội này lên người của ai? Đúng vậy, luật chơi chỉ đơn giản như vậy thôi. Bắt đầu đi. Bắt đầu. Ván đầu tiên tôi làm nhà cái, phát hết 1 bộ bài, thì đến lượt nhà cái tiếp theo. Nói cách khác, 2 vòng đổi nhà cái 1 lần. Nhà giới nói, $100ml, 200. Không có nghiêu, bỏ. Xem ra bài của mọi người đều không tốt lắm nhỉ. Vậy tôi tăng gấp đôi. Tôi cược 400ml. Nghiêu kiểu, không đủ thì bỏ bài đi. Nghiêu kiểu mà cũng không thắng nổi nhà cái anh sao? Không còn cách nào khác. Vận may tốt. Ván đầu tiên đã là mãn nghiêu rồi. Khốn kiếp, xui xẻo hết sức. Hình như cũng không đáng sợ đến thế. Cái này, đầu không chóng mặt, mắt không hoa. Dựa theo cân nặng của anh, ván sau nếu lại mất thêm 200ml nữa, sẽ bắt đầu chóng mặt, tim đập nhanh. Tôi nghe nói anh vì đứa con trai ngốc này nên mới buộc phải lộ thân phận. Anh thật sự quá oan uổng rồi. Lý Hạo Lâm vì muốn ép tôi đánh cược mạng sống nên mới lôi anh về đây. Cái đó mới gọi là oan uổng. Mãn nghiêu. Ván này vận may kém một chút. Nghiêu kiểu. Trong số các anh còn ai có mãn nghiêu nữa không? Còn chưa xong sao? Vừa vào đã ra lệnh kiểm soát bài. Tính toán chắc chắn rằng chúng tôi không dám bắt ra lệnh, phải không? Đương nhiên rồi.
Tôi biết anh và tên nhóc Tôn Nhạc này, người muốn lấy mạng nhất là Lưu Khiên. Nếu muốn bắt Gia Lận thì tuyệt đối cũng chỉ bắt riêng hắn ta mà thôi. Vậy nên anh định cứ thế thắng mãi, thắng cho đến khi chúng tôi mất máu quá nhiều, hoa mắt chóng mặt, không thể Gia Lận được nữa sao? Đúng vậy. Tôi sẽ lợi dụng hai người các anh để kiềm chế hắn ta, khiến hắn không dám dễ dàng Gia Lận. Trên đời này, ngoài người vợ đã khuất của tôi ra, quả thật là ba người các anh hiểu rõ nhất thủ đoạn Gia Lận của tôi. Vậy anh có biết năm xưa tại sao tôi lại lấy mạng vợ anh không? Năm đó cô ta bị tôi gài bẫy, đánh cược mạng sống với tôi. Cô ta đã thắng. Vậy tại sao ông lại? Cô ta đã thắng tôi, nhưng lại đại phát từ bi tha cho tôi. Thậm chí cả tiền cược cũng không lấy một xu, quay lưng bỏ đi. Tôi biết tại sao rồi. Cô ta đang sỉ nhục tôi. Lão tử đây chính là một trong những vua cờ bạc hàng đầu Lam Đạo. Tôi đánh cược thua cái mạng, vậy mà cô ta lại xem tôi như thú cưng rồi thả đi. Đó là mẹ tôi tha cho ông một mạng, ông không biết ơn thì thôi, lại còn lấy oán báo ơn. Đồ khốn kiếp. Hai cha con các người đều là đồ điên. Nhìn cái gì? Nói chính là cô đấy, đồ khốn kiếp nhỏ. Ngoại trừ cờ bạc, tôi cái gì cũng không cần. Những thứ đã đặt lên bàn cược, không ai được phép trả lại cho lão tử. Cho nên vợ anh đáng phải mất mạng. Lời vô nghĩa đã nói xong chưa? Xin lỗi nhé, tôi hơi quá khích một chút, khiến mọi người phải xem trò cười rồi. Quả thực anh tính toán rất tốt, dùng hai người này để kiềm chế tôi. Ván này có thể nói là anh chắc chắn thắng. Lạ thật, được anh khen ngợi, tôi lại không hề cảm thấy một chút phấn khích nào. Nhưng tiền đề là hai tên ngu ngốc này thật sự có thể nhìn ra thủ pháp ra bài của tôi. Trước mặt chúng tôi đừng có khoác lác nữa. Tôi chính là đệ tử do anh dạy dỗ. Thủ pháp của anh lẽ nào tôi lại không nhìn ra sao? Năm đó thua anh, tôi chỉ là sơ suất một nước cờ. Anh lấy đâu ra tự tin để nói lời này chứ? Trên đời này, ngoại trừ vợ tôi, không ai biết tất cả các thủ đoạn gian lận của tôi. Vừa hay ván này tôi làm cái xong, để lộ vài chiêu cho xem. The film was translated and narrated by M Media. Đây chính là thủ pháp gian lận của anh sao? Anh sẽ không muốn nói. Đây gọi là trở về với bản chất ban sơ đấy chứ. Các người cảm thấy thủ pháp xào bài của tôi không ra gì? Chẳng phải điều đó càng chứng minh tôi đã gian lận thành công sao? Tôi nói trước, ván bài này cũng không tệ nha. Tôi cực 800ml. Thân hình tôi to lớn, máu dĩ nhiên là nhiều hơn một chút. Tôi cực thêm một chút, không có vấn đề gì chứ. Tôi sẽ không tham gia bừa bãi nữa. Tôi chỉ cược 100ml. Bài tốt như vậy, tôi còn không biết phải làm sao để nó thua nữa. Tôi cược 600. Vậy tôi sẽ cược 1000. Tổng cộng trên bàn cược đã là 2500ml rồi. Nếu cha con mà thua ván này, chuyện này sẽ không bị rút hết máu thành cá khô chứ. Chuyện này vẫn chưa đến lúc hành động. Chúng ta phải nghĩ cách. Không, tôi tin cha tôi, ông ấy chắc chắn làm được. Ván này chơi lớn quá, chúng ta đừng xem lần lượt từng nhà nữa. Chi bằng nhà cái trực tiếp mở bài luôn đi.
sảnh. Ngay cả Nghiêu cũng không có. Lão tử là Mãn Nghiêu đây. Anh lấy gì ra mà chơi với tôi? Lưu Khiên, anh làm tôi quá thất vọng rồi. Tôi còn tưởng anh có chút bản lĩnh gì chứ. Mới một ván đã chịu thua rồi. Hình như không ổn lắm. Gặp ma rồi sao? Sao các lá bài này lại giống nhau hết vậy? Có chút thủ đoạn đấy. Quả không hổ danh là Thiên Vương năm xưa. 4 nhà đều Mãn Nghiêu. Con trai, cha con tiêu đời rồi. Không ổn. Sao lại trùng hợp đến thế? Cả 4 nhà đều có bài lớn nhất. Hơn nữa, kiểu bài cũng giống nhau. Tôi biết ngay mà. Trước đây, khi chơi bài xì rách với bố, ông ấy cũng phát cho mọi người đều là bài lớn. Kết quả là chính ông ấy mới là người có bài lớn nhất toàn bộ xong. Ăn sạch cả xong. Lần này chắc chắn cũng vậy. Vẫn còn bài lớn nhất. Nhìn kiểu bài này, chẳng lẽ là ngũ tiểu. 5 lá bài cộng lại không đủ 10 điểm. Kiểu bài lớn nhất trong đấu Nghiêu. Cố ý phát bài lớn cho chúng ta. Hóa ra là dụ dỗ chúng ta đặt cược lớn. Tôi thật sự là quá hiểu các người rồi. Các người đều là những con bạc thuần túy nhất. Cho dù các người phát hiện ra bài trong tay mình có chút không ổn, các người cũng bất chấp tất cả mà đánh cược một ván. Đây chính là sự kích thích mà các người thích. Nhưng hôm nay các người đã gặp phải tôi. Toàn xong. Tôi là lớn nhất. Các người quả thực vẫn còn khá cứng đầu đấy. Người thường mất máu nhiều như vậy đã ngất xỉu rồi. Anh kiêu ngạo cái gì? Ván sau tôi sẽ làm nhà gái. Tôi lập tức có thể lấy lại số máu của mình. Bài đã qua tay tôi rồi. Cậu không thể nào thắng được. Đã nhiều năm trôi qua như vậy, anh vẫn thích khoác lác như vậy. Tôi có khoác lác hay không, cậu hẳn phải rõ trong lòng. Tôi đã đem cả mạng ra đánh cược rồi, còn bị vài ba câu nói này của anh dọa sợ sao? Cậu đã mất máu vượt quá 20%. Cho dù cậu không ngất xỉu, cậu cũng rất khó thực hiện động tác bịp bợm tinh vi. Bây giờ, ngoại trừ tôi và Lý Ngọc, tất cả mọi người ở đây đều không thể nào giở trò bịp bợm. Tôi nhất định phải giở trò cho anh xem. 4 đối 1, anh bắt được tôi giở trò bịp thì anh sẽ không có cơ hội bắt những người khác nữa. Anh dám không? Cô phát điên gì vậy? Triệu Thiên Sơn, cậu có phải quên rồi không? Sòng bạc Đế Vương chúng tôi ghét nhất có người giở trò bịp bợm. Các người không phải đã nói rõ là sẽ cùng nhau đối phó hắn sao? Đồ tiện nhân, cô hại tôi lấy mạng cô. The film was translated and narrated by M. Meadow. Kéo đi. Khán giả đến đây là để xem chúng ta đánh cược mạng sống, cho nên tất cả đừng có mà dùng bất kỳ thủ đoạn nào. Được rồi, bây giờ nhà cái đã không còn. Đến lượt người tiếp theo. Không thành vấn đề. Ván này đến lượt tôi làm cái.
Sự việc đã đến nước này, tôi cũng không thể không ra tay. Lại là Mãn Nghiêu. Chẳng lẽ là do vận may sao? Hay là cô ta cố ý chia cho tôi? Ngay bây giờ, cô ta và Lưu Khiên thua ít, chỉ bị rút vài trăm ml máu, không đến mức khiến cô ta không thể ra lận. Tôi hiểu rồi. Cô ta định nhân cơ hội này lấy lại một chút máu đã mất của tôi và bố cô ta, sau đó cùng nhau hạ gục Lưu Khiên. 1200 ml. Cô ta muốn tôi đặt cược ít thôi, chỉ cần thắng lại một phần là được. Tôi cố tình muốn thắng lại tất cả trong một lần. Ván này tôi cược 1000 ml. Anh điên rồi sao? Đặt cược nhiều như vậy, nếu thua anh sẽ mất mạng ngay tại chỗ đấy. Dù sao đều là đánh cược mạng sống. Thay vì chịu giày vò từng chút một, lão tử thà một ván định sinh tử. Nếu thắng, tôi sẽ bù lại lượng máu đã mất. Nếu thua, cùng lắm cũng chỉ là mất mạng mà thôi. Đây mới là đánh cược thực sự. Đáng tiếc thay, cậu đã cược sai rồi. Năm xưa cậu không tự lượng sức mình đi đến sòng bạc chịu mất mạng, đó là sai. Hôm nay cậu lại tin tưởng hai kẻ điên, đó cũng là sai. Ván này tôi sẽ không theo mù quáng nữa. Đặt cược tối thiểu 100 ml, chỉ là làm cho có thôi. Anh có ý gì? Còn có thể có ý gì nữa? Vẫn chưa được sao? Tôi cũng đặt cược tối thiểu. Tôi đã đoán được anh sẽ tham lam, muốn thắng lại số máu đã mất trong một lần. Anh không thực sự nghĩ rằng tôi và anh là cùng một phe chứ? Tôi không giúp đỡ bất cứ ai cả. Ngũ Hoa Nghiêu lớn hơn Mãn Nghiêu của anh một chút. Xin lỗi nhé. Khốn kiếp. Hóa ra cô đã lừa gạt cả hai chúng tôi. Anh và Triệu Thiên Sơn đều đã nhầm lẫn một điều. Tôi và các người chưa bao giờ là cùng một chiến tuyến cả. Kéo đi. Đã thiếu hai người. Ván này tôi làm cái, hình như còn có thể chơi thêm một vòng nữa. Cha cô đã thua 1300 ml máu. Cô muốn thua thêm 2 ván để giúp ông ta lấy lại một chút sao? Lưu tiên sinh, có những chuyện đã bị vạch trần thì sẽ không thú vị nữa. Cuối cùng thì cũng đến lượt anh quyết đấu sinh tử với tôi rồi. Đúng vậy, mối huyết thù này đã đến lúc phải chấm dứt rồi. Vậy anh nghĩ ai sẽ thắng? Nói thật lòng, tôi không biết. Vị thiên vương kiêu ngạo không ai sánh bằng cũng có lúc không chắc chắn sao? Sự thắng thua của ván cờ bạc này không do tôi quyết định. Sự thắng thua giữa hai chúng ta phải xem cô ấy. Giờ tôi công khai ra lệnh. Anh nghĩ bây giờ nên là ai nổ súng? Viên đạn này của anh đã dùng hết rồi, còn tôi giờ đã công khai ra lệnh. Vậy bây giờ người nổ súng chỉ có thể là con gái của anh.
Lưu Khiên ơi là Lưu Khiên. Dù anh có biết The film was bản thân không thể thắng, translated and narrated cũng by không cần phải vội vàng đi nộp mạng chứ. Ai nói viên đạn này là dành cho tôi? Nó là con gái của tôi. Chẳng lẽ nó lại đứng về phía anh sao? Đây là làm gì? Con vừa nói rồi, con không giúp ai cả. Vậy bây giờ con đang làm gì? Con đang giúp chính con. Con không muốn con của con có tương lai giống như con. Từ nhỏ đã phải học sự dối trá và lừa gạt. Thậm chí còn phải đặt mạng người lên bàn cờ bạc để so sánh. Được, ta rút lại lời nói trước đây. Lão tử làm sao lại dạy dỗ ra cái thứ như mày chứ? Mày thực sự quá làm tao thất vọng rồi. Chính là thái độ này của anh mới khiến con gái anh phản bội vào thời khắc then chốt. Vậy thì sao chứ? Anh nghĩ súng của nó nhanh hơn hay súng của thuộc hạ tôi nhanh hơn? Tôi xem ai dám nổ súng. Tôi không đánh bạc. Đây là hải phận quốc tế. Dù anh có đưa người vào, anh cũng không thể bắt được tôi. Đây không phải hải phận quốc tế. Ngay từ trước khi ván cờ bạc này bắt đầu, tôi đã ra lệnh cho thuyền trưởng đưa thuyền quay về lãnh hải đại hạ. Dưới danh nghĩa của ông, mày, tao vất vả nuôi nấng mày lớn, đào tạo mày trở thành một thiên thủ hàng đầu. Vậy mà mày lại chạy đi làm gián điệp cho bọn chúng. Ban đầu tôi cũng không chắc chắn rốt cuộc có nên hợp tác với bọn họ hay không. Vậy tại sao mày lại làm thế? Bởi vì trong ván cỏ quay láo trước đó, tôi đã thấy tình cảm sâu đậm giữa hai cha con họ. Tôi cũng biết chỉ có giao con của tôi cho họ, nó mới có một tương lai tốt đẹp hơn. Đồ tiện nhân. Vì con, tôi có thể từ bỏ tất cả. Một năm sau, tôi đã nói với anh rồi, đừng mang đứa bé đến gặp tôi. Bây giờ tôi trông rất khó coi. Lần cuối cùng rồi, để cô nhìn nó thêm một lần nữa. Như vậy khi cô thụ án, ít ra cũng có một niềm hy vọng có thể cải tạo tốt. Được. Tôi cần cô ký một bản thỏa thuận. Giao con trai lại cho tôi sẽ nuôi dưỡng nó khôn lớn. The film was translated and narrated by M Media. Được. Đây mới là nơi tốt nhất cho nó. Lưu Văn Kiệt, cảm ơn anh. Tôi cũng cảm ơn cô vì đã đưa ra lựa chọn đúng đắn. Tránh xa cờ bạc. Ngồi đi. Con trai anh đâu? Sao không dẫn theo? Ở đây ồn ào quá, sợ nó bị hoảng, nên tôi nhờ cậu trông giúp tôi một lát. Làm cha đơn thân chắc không dễ dàng gì nhỉ?
Sau này tuyệt đối đừng để nó học theo anh mà đi đánh bạc đấy. Cha có thể nuôi dưỡng tôi khôn lớn, tôi cũng nhất định sẽ nuôi dạy con trai mình trưởng thành tử tế. Còn về chuyện cờ bạc, cả đời này tôi sẽ không bao giờ đụng đến nữa, cũng sẽ không để những người bên cạnh tôi chạm vào nữa. Hôm nay tôi đến đây không phải vì chuyện gì khác, mà là dùng chính kinh nghiệm bản thân để cảnh tỉnh mọi người. Có cờ bạc là có lừa đảo, không cờ bạc là chiến thắng.